Viettel chính thức phát hành siêu phẩm Badlanders. Tải ngay trên Google Play và App Store. Xin chào, tôi là Tuấn Anh, tôi là công ty Không xin chúc mừng vì đội bóng Không và bán kết và ông đã chuẩn bị gì để bắt đầu với Việt Nam, và ông đặt mục tiêu thắng Việt Nam trong 90 phút hay là thua hòa và kéo dài trận đấu đến thắng phụ. Cảm ơn. So first, congratulations for being qualified to the semi-final. And I have a question for you. So what is your preparation? What is your preparation to play against Vietnamese national team? And do you have any targets? Do you want to only play within 90 minutes, or you want to play the extra time? Firstly, thank you very much. Good morning, everybody. Yes, of course, we only played a few days ago, so our preparation has been a little bit modified. We obviously travelled here yesterday and had a light workout last evening in preparation for the match, and we will train again this afternoon for our final training session prior to the match tomorrow. Of course, we want to go as far as possible in this tournament, and I don't think it helps anybody to play extra time, more than 90 minutes. So, of course, we'll want to settle the match within 90-minute time frame. Trước hết là xin kính chào các nhà báo có mặt trong buổi họp báo ngày hôm nay. Chúng tôi cũng vừa chơi một trận một vài ngày trước đây. Thế nên chúng tôi cũng đã có một chút điều chỉnh trong chiến thuật chơi của chúng tôi, và chúng tôi cũng sẽ có một số buổi luyện tập chuẩn bị để chúng tôi có thể có tinh thần cũng như là thể lực sẵn sàng cho trận đấu tới đây với đội tuyển U23 Việt Nam. Và để mà nói thật thì cũng không đội tuyển nào muốn chơi quá 90 phút cả. Chúng tôi sẽ cố gắng là thi đấu trong vòng 90 phút. Tôi sẽ hỏi câu là ông đừng cho ở vòng bảng thì ông có chia sẻ là nếu muốn tiến xa thì cần phải tránh chủ nhà, nhưng mà bây giờ thì Malaysia sẽ đụng Việt Nam sớm ở bán kết. Cái điều này nó có ngoài dữ liệu của ông hay không? Và câu hỏi thứ hai là ông đánh giá thế nào khi mà Malaysia chỉ có một buổi làm quen ở Phú Thọ và không quen với sân đấu, thì bất lợi nó sẽ ảnh hưởng thế nào? Xin cảm ơn. So in the group stage, you have said that if we want to enter like the semi-final and the final match, we have to avoid the Vietnamese national team. But in this round, you have to face against our team. So is that out of your prediction? It's like something is out of expectation. And the second question is that you only have one session of training to get along with the environment and also the stadiums here. So are there any disadvantage about this? Okay, well, firstly, I never said that we must try and avoid the host nation. That was never said by me. I've said publicly that to be champion of this tournament, you have to meet the best teams at one time or another. So this is it. Obviously, we have a high regard for Vietnam, the host nation, and we have to play the match tomorrow accordingly. As far as our preparation goes, it's out of our control. As I say, we played 2 days ago and travelled yesterday, so we have one proper training session this afternoon before the match, so we will do what we have to do in that training session, and we'll be fully prepared for tomorrow's game. Trước hết thì tôi muốn nhắc lại là trước đây thì tôi cũng tôi chưa từng nói là chúng tôi sẽ cố gắng tránh đội tuyển chủ nhà, bởi vì tôi đã nói là chúng tôi sẽ cố hết sức và sẽ phải đối mặt với những đội mạnh nhất. Tôi rất là tôn trọng và đánh giá cao đội tuyển U23 Việt Nam. Để chuẩn bị cho cái trận đấu sắp tới thì chúng tôi chỉ có một buổi tập luyện chính thức. Chúng tôi mới đến đây ngày hôm qua, và hôm nay chúng tôi sẽ có một buổi tập luyện vào chiều ngày hôm nay, và tôi sẽ cố gắng làm hết sức có thể để có thể chuẩn bị sẵn sàng cho trận thi đấu sắp tới. Xin mời Trần Bích cho phóng viên mặc áo màu vàng ở đầu bàn.
Tôi là Quốc Việt đến từ báo Thanh niên. Tôi muốn hỏi ông là ông đã từng đi theo trên các đội tuyển Malaysia từ 2014 đến nay, và ông đã nhiều trận đối đầu Việt Nam. Vậy liệu cái đội tuyển U23 Việt Nam này có khác và giống như thế nào những đội tuyển mà ông đã từng gặp ở các kỳ đĩa trước? Cảm ơn. So you have led the Malaysian team in many matches since 2014, and there are a lot of times that you have faced against Vietnam team. So what is the difference of this match this time compared to the previous times? Yeah, look, every match is different. Obviously, different players, different dynamics, different coaches leading the side. But I believe you must take every match on its own merits. I see this Vietnam side is a very good team under the current head coach, and they play very open brand of football, which is excellent, good to see, good for the fans to watch. And for us to be competitive, we have to be at our best to compete with this Vietnam team tomorrow. Để mà nhận xét thì ở mỗi trận đấu thì sẽ có những cái sự khác biệt nhất định về mặt chiến thuật hay là về các huấn luyện viên. Để nhận xét về cái đội tuyển U23 lần này ở Việt Nam thì tôi nhận xét đây là một đội tuyển rất là giỏi, với cái sự dẫn dắt của một huấn luyện viên rất là xuất sắc. Họ có một lối chơi bóng hay, có những chiến thuật chơi rất là hay, và chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để có một trận đấu thật là hay đối với đội tuyển Việt Nam trong lần thi đấu lần này. Xin mời câu hỏi tiếp theo ạ. Xin mời chuyển mic cho dự. Thưa ông, là ông đã nghiên cứu về đội tuyển U23 Việt Nam chưa? Nếu như nghiên cứu rồi thì theo ông đâu là cái điểm mạnh, điểm yếu mà ông sẽ đối đầu với U23 Việt Nam với cái cách chơi như nào? Cảm ơn ông. So, have you done any analysis on the way that Vietnam national team play, like the tactics? And can you make a comment about the strong points and the weak points of their way of playing? And can you share a little bit about your tactics and your strategy for this time? As I said, this Vietnam side is a very good team. They have a lot of quality players. I know that they have 3 overage players that are very good. We are the youngest team in these semi-finals, so we have to be at our best. And we do notice some playing patterns that the Vietnam team has, which we have to perform against tomorrow. But my players are well prepared. The majority of my players are playing senior football, so I believe that we are up to the task for the match tomorrow. Như tôi đã nói ở trước thì đội tuyển Việt Nam là một đội chơi rất là giỏi, và họ có những cầu thủ rất là chất lượng. Đặc biệt là có 3 cầu thủ quá tuổi, là 3 cầu thủ xuất sắc. Tôi nhận thấy là 3 cầu thủ xuất sắc của đội tuyển chúng tôi. Những cầu thủ của đội tuyển chúng tôi là những cầu thủ trẻ nhất trong mùa giải lần này, và tôi cũng đã phân tích và theo dõi các trận đấu trước thì chúng tôi cũng đã nghiên cứu để điều chỉnh cái lối chơi của chúng tôi để chúng tôi có thể có một cái trận đấu thật là hay đối với đội tuyển Việt Nam. Tôi Tấn Phước, Quán Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh. Xin hỏi huấn luyện viên Maloney 2 câu hỏi. Là một cái suy nghĩ của ông rất khác biệt với các huấn luyện viên trong khu vực Đông Nam Á, đó là ông ở bán kết, tức là cái vòng knock-out mà ông không quan tâm chủ nhà hay là không chủ nhà, thì điều đó xuất phát từ đâu? Có phải chăng là hồi năm 2019 ông đã từng dẫn đội U18 Malaysia đến Việt Nam, và cái lần đó thì giải đội bóng của ông đá rất xuất sắc, thắng tất cả Việt Nam, cả Thái Lan, và vào chung kết chỉ thua đội U18 quê hương của ông, tức là đội Úc thua 0-1 và chơi rất hay. Thì có phải từ cái triết lý đó mà ông suy nghĩ cho đến cái SEA Games này là như vậy không ạ? Và câu hỏi thứ hai là cái nguyên nhân vì sao ông không gọi những cầu thủ trên 23 tuổi?
bổ sung cho đội U23 Malaysia. Xin hết. So you have a very difference in terms of thoughts compared to the other coaches in this tournament. In the semi-final round, you are not concerned about the host teams or not. Is that what is the reason for this thinking? Is that because of back in the years, like when you led the team under 28 Malaysian team, and you were qualified to the final match, and you just only lost under 28 Australian team? Is that you are confident? This confidence come from this thought or not? And the second question is, so what is the reason that you didn't call the under 20 overage players into your team this time? Firstly, as I said before, to be the champion of this tournament, you must face the best teams, and you cannot necessarily control who you meet in the finals at any given time. And we had our objective in the last group match to rotate a few players that we had to try and manage from a tournament perspective, and we're able to do that. And despite not topping the group, we were still qualified for the semi-finals, and we faced the host nation. So be it in that regard. But we obviously respect them, and we feel that, or I feel that there's no easy game at all in this tournament. So sooner or later, we would probably have to meet the host nation to win if we wanted to be champion. Secondly, on the overage players, I've elected not to select overage players. Personally, I'm not a big fan of having overage players in underage tournaments, but I also wanted to give my players this experience in this tournament, as we're also looking forward to the AFC Under-23 Cup next month. So it was important for me also not just to try and win this tournament, if you like, at all costs, but try and give my players exposure during this SEA Games tournament while we have one eye on the AFC tournament next month. But by the same token, we're taking it serious, and we do want to go as far as we possibly can in this SEA Games. Với câu hỏi đầu tiên, như tôi đã chia sẻ thì tôi đã nhận định là nếu như mà bạn muốn vào chúng tôi muốn vào chung kết thì chúng tôi sẽ phải gặp đối thủ mạnh nhất, thế nên là việc chúng tôi sẽ phải gặp đội chủ nhà là điều đương nhiên. Mặc dù chúng tôi không phải là đội đứng đầu ở vòng bảng B, nhưng chúng tôi cũng đã được vào bán kết và chúng tôi đã phải gặp đội chủ nhà, và tôi rất là tôn trọng đội chủ nhà Việt Nam. Và tôi xin nhắc lại một lần nữa, đó là nếu như chúng tôi muốn phải vào giành được chức vô địch thì chắc chắn là chúng tôi sẽ phải gặp đội mạnh nhất, đó là đội chủ nhà Việt Nam. Với câu hỏi thứ hai, lý do mà tôi không chọn những cầu thủ quá tuổi vào đội tuyển U23 tham dự SEA Games lần này là đơn giản là bởi vì tôi không muốn là chúng tôi sẽ chiến thắng bằng mọi cách, hay là tôi sẽ không chọn những lứa cầu thủ trên 23 tuổi để chúng tôi để tham dự cái giải đấu lần này. Tôi muốn cho những cầu thủ trẻ có thêm những kinh nghiệm, những sự va chạm và trải nghiệm để chúng tôi có thể tham dự vào giải AFC lần tới và tháng tới. Tuy nhiên, tôi cũng muốn nói là đương nhiên là chúng tôi cũng muốn là tiến càng xa càng tốt ở cái mùa giải lần này. Xin mời câu hỏi khác. Xin mời mic chuyển xuống bên dưới các truyền hình. Xin chào ông. Ngày hôm nay thì đội tuyển U23 Malaysia sẽ gặp đội tuyển Việt Nam với sức trẻ và có 3 cầu thủ trên 23 tuổi, đó là Tiến Linh, Hồng Đức và Hồng Dũng. Thì theo cá nhân ông thì ông đánh giá như thế nào về ba cầu thủ này, và các cầu thủ Malaysia cần đặc biệt quan tâm đến cầu thủ nào của đội tuyển Việt Nam? So this time you will be facing under-23 Vietnam with a very teams of quality players, and especially 3 overaged players. So what is your remarks about them, and which overage players do you especially need to pay attention to? As I say, Vietnam is a very good team. There's a reason that they're favourites to win this tournament. No question about that. They have quality players all over the pitch, but of course there's 2 or 3 players that you mentioned overage, and
players, for example, the captain, very good, experienced player. So there's not just 2 or 3 players. There's 11 on the pitch at any given time that we have to be aware of. Như tôi đã nói thì đội tuyển Việt Nam đã sở hữu một lứa cầu thủ rất là chất lượng và họ là ứng cử viên cho chức vô địch mùa giải SEA Games lần này. Và tôi đặc biệt chú ý với cầu thủ là đội trưởng, bởi vì anh ấy có kinh nghiệm chơi bóng và cầu thủ số áo số 11 là cầu thủ mà chúng tôi cũng đặc biệt chú ý. Xin mời mic cho anh Tôi Duy Linh đến từ báo Vietnamnet. Tôi xin hỏi huấn luyện viên Malaysia rằng là điều gì khiến U23 Malaysia tự tin giải quyết trận đấu trong 90 phút? So I have a question. So what makes you so confident that you will finish the game within 90 minutes? Look, it's not a matter of confidence. I just say that it doesn't help anyone to go to extra time. So, although we're facing a very difficult opponent, very experienced and accomplished opponent, my players are not afraid to play against anybody. This time it's Vietnam, so my players have shown that they are willing to face any opposition. So, if it can be finished in 90 minutes, then that would be great. Thực ra đây không phải là vấn đề về việc tự tin hay không, mà bởi vì cái việc mà thi đấu quá 90 phút là điều không ai mong muốn cả. Chúng tôi sẽ phải đối mặt với những cái cầu thủ rất là tài năng và đây sẽ là một trận đấu rất là khó khăn với chúng tôi. Tuy nhiên cầu thủ của chúng tôi rất là sẵn sàng, thể hiện tinh thần là chúng tôi sẽ cố gắng thi đấu trong vòng 90 phút. Xin mời câu hỏi tiếp theo. Còn ai có câu hỏi nào nữa không? Khi nãy ông đã nói rằng mỗi trận đấu nó có những cái yếu tố hoặc tính chất khác nhau, thì theo ông trong trận đấu sắp tới thì yếu tố nào sẽ quyết định thắng bại giữa U23 Malaysia và U23 Việt Nam? Xin cảm ơn. So as you said that each match has different characteristics and features. Okay, and so what do you think is the factor that will lead you to the victory against U23 Việt Nam? Yeah, as I say, we understand that we're facing a very good opposition, the host nation, the favourite to win this tournament. But we're focused on our team, on my players, and we'll be well prepared. And I'm sure that we'll be able to play our best to play for a positive result. Như tôi đã nói thì chúng tôi sẽ phải gặp đội chủ nhà là một đội rất là mạnh, nhận được nhiều sự cổ vũ của các cổ động viên và là ứng cử viên nặng ký cho chức vô địch. Nên chúng tôi sẽ cố gắng là có những cái sự chuẩn bị phù hợp và chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để có một trận đấu hay và có thể hy vọng là sẽ giành được chiến thắng trong trận đấu lần này. Chúng tôi xin mời một câu hỏi cuối cùng trước khi chúng ta chuẩn bị chuyển sang phần họp báo của đội Việt Nam. Xin hỏi ông ạ, đội U23 của ông có khoảng 2 đến 3 cầu thủ đang thi đấu ở nước ngoài như kiểu lúc Kim. Thế thì ông có cho rằng đấy là cái sự khác biệt so với cả đội Việt Nam không có cầu thủ nào đi thi đấu ở nước ngoài không? So your team has 2 to 3 foreign players coming to play in this time. So is that the difference? Do you think it's the difference from the U23 Vietnam when we don't have any foreign players? Foreign players? Yeah, the players playing in another country. Look, it's great to have players playing abroad. They often bring something different to the side that perhaps is not there when everybody's based locally. So it's good to have that contribution. It's not necessarily the main difference between one team or another, but it's definitely good to have the contribution from those players. But at the end of the day, it's going to take not just 11, but it'll take every player in the squad to achieve a positive result.
Tôi cảm thấy rất là vui và vinh hạnh vì có những cái sự đóng góp của các cầu thủ khi đang thi đấu ở nước ngoài quay trở lại thi đấu cho đội tuyển U23 quốc gia của Malaysia. Đương nhiên chúng tôi sẽ xem là trận đấu tới họ sẽ thể hiện được những điều gì, và chúng tôi sẽ phải xem xét toàn bộ cái việc mà họ sẽ thi đấu với các toàn bộ đội như thế nào nữa để chúng tôi mới có thể chúng tôi sẽ cố gắng hết sức trong trận đấu lần này. Chúng tôi xin phép kết thúc cái phần họp báo của Malaysia ở đây. Kênh truyền hình SCTV6 phim 360 hoàn toàn mới.